Boost your child's brain 7 simple ways. Nâng cao trí não con bạn 7 cách đơn giản. Provide healthy food for a strong and smart brain. Cung cấp thực phẩm lành mạnh để não bộ khỏe mạnh và thông minh. Encourage learning and exploring to grow more brain connections. Khuyến khích học hỏi và khám phá để phát triển thêm các kết nối não bộ. Encourage exercise and playing sports for a strong body and mind. Khuyến khích tập thể dục và chơi thể thao để cơ thể và trí óc khỏe mạnh. Encourage reading books to enhance knowledge and develop critical thinking. Khuyến khích đọc sách để nâng cao kiến thức và phát triển tư duy phản biện. Encourage learning a musical instrument to boost cognitive skills and creativity. Khuyến khích học chơi một loại nhạc cụ để tăng cường kỹ năng nhận thức và sự sáng tạo. Encourage building friendships to develop social and emotional skills. Khuyến khích xây dựng tình bạn để phát triển những kỹ năng xã hội và cảm xúc. Ensure sufficient and good sleep to support brain growth and development. Đảm bảo giấc ngủ đủ và chất lượng để hỗ trợ sự phát triển và tăng trưởng của não bộ.